Bạn có biết cú mèo có thể xoay đầu gần như một vòng tròn? Điều này không chỉ là một hiện tượng kỳ lạ, mà còn là một trong những khả năng đặc biệt nhất trong thế giới động vật. Khi nhìn thấy cú mèo xoay đầu, nhiều người không khỏi ngạc nhiên và tự hỏi, làm thế nào chúng có thể làm được điều đó mà không bị tổn thương? Đúng vậy, chúng có thể xoay đầu tới 270 độ mà không gặp bất kỳ vấn đề gì. Điều này có nghĩa là cú mèo có thể nhìn thấy mọi thứ xung quanh mà không cần di chuyển cơ thể. Khả năng này giúp chúng săn mồi hiệu quả hơn và tránh được các mối nguy hiểm từ phía sau. Điều gì làm nên khả năng kỳ diệu này? Hãy cùng khám phá nhé! Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng cấu trúc xương và mạch máu của cú mèo rất đặc biệt. Cú mèo có tới 14 đợt sống cổ, nhiều hơn hầu hết các loài chim khác, cho phép chúng có phạm vi chuyển động rộng hơn. Khả năng xoay đầu của cú mèo là một bí ẩn đã thu hút sự chú ý của con người từ rất lâu. Trong lịch sử, cú mèo đã xuất hiện trong nhiều nền văn hóa và được coi là biểu tượng của sự thông thái và bí ẩn. Những bức vẽ cổ xưa và các tài liệu lịch sử đều ghi lại hình ảnh của cú mèo với khả năng đặc biệt này. Trong văn hóa dân gian, cú mèo thường được gắn liền với sự bí ẩn và ma thuật. Nhiều câu chuyện và truyền thuyết kể về cú mèo như những sinh vật có khả năng nhìn thấy tương lai hoặc liên lạc với thế giới bên kia. Khả năng xoay đầu của chúng càng làm tăng thêm sự huyền bí và kỳ diệu. Tuy nhiên, khoa học đã phần nào lý giải được khả năng đặc biệt này. Các nhà khoa học đã nghiên cứu cấu trúc giải phẫu của cú mèo và phát hiện ra rằng chúng có các mạch máu đặc biệt cho phép máu lưu thông dễ dàng ngay cả khi đầu xoay. Điều này giúp cú mèo tránh được nguy cơ bị đứt mạch máu hoặc thiếu máu lên não khi xoay đầu. Khả năng xoay đầu của cú mèo không chỉ là một hiện tượng thú vị mà còn là một yếu tố quan trọng giúp chúng tồn tại và phát triển trong môi trường tự nhiên. Khi săn mới vào ban đêm, cú mèo cần phải có tầm nhìn rộng và linh hoạt để phát hiện và bắt giữ con mồi một cách hiệu quả. Ngoài ra, cú mèo còn có khả năng bay lặng lẽ, giúp chúng tiếp cận con mồi mà không bị phát hiện. Sự kết hợp giữa khả năng xoay đầu và bay lặng lẽ làm cho cú mèo trở thành những kẻ săn mới đáng gờm trong thế giới tự nhiên. Tóm lại, khả năng xoay đầu của cú mèo là một trong những đặc điểm nổi bật và kỳ diệu nhất của loài chim này. Nó không chỉ giúp chúng tồn tại và phát triển, mà còn làm cho chúng trở thành một biểu tượng của sự bí ẩn và thông thái trong nhiều nền văn hóa trên thế giới. Cú mèo có 14 đốt sống cổ, gấp đôi so với con người. Điều này có nghĩa là trong khi con người chỉ có 7 đốt sống cổ, cú mèo có tới 14 đợt sống. Số lượng đợt sống nhiều hơn cho phép cố của chúng linh hoạt hơn rất nhiều. Cú mèo có thể xoay đầu gần như 270 độ, điều mà con người không thể làm được. Ngoài ra, cấu trúc xương của cú mèo cũng rất đặc biệt. Các đợt sống cổ của chúng không chỉ nhiều mà còn có thiết kế độc đáo. Các đợt sống cổ của chúng có lỗ hổng lớn hơn, tạo không gian cho động mạch đi qua. Điều này rất quan trọng vì nó giúp bảo vệ các mạch máu quan trọng khi cú mèo xoay đầu. Ở con người, động mạch nằm sát với xương sống. Điều này có nghĩa là khi chúng ta xoay đầu, các mạch máu có thể bị nén lại, gây ra cảm giác khó chịu hoặc thậm chí là đau đớn. Chính vì vậy, chỉ cần xoay đầu một góc nhỏ, chúng ta đã có thể cảm thấy khó chịu, đặc biệt là khi chúng ta ngồi lâu hoặc làm việc trong một tư thế không thoải mái. Ngược lại, động mạch ở cổ cú mèo có nhiều không gian hơn để di chuyển, giúp chúng xoay đầu mà không gặp trở ngại. Điều này không chỉ giúp cú mèo săn mồi hiệu quả hơn, mà còn giúp chúng quan sát môi trường xung quanh một cách toàn diện. Cú mèo có thể phát hiện con mồi từ xa và xoay đầu để theo dõi mà không cần di chuyển toàn bộ cơ thể. Điều này giúp chúng tiết kiệm năng lượng và tăng khả năng sống sót trong tự nhiên. Khả năng xoay đầu linh hoạt của cú mèo cũng là một trong những lý do khiến chúng trở thành biểu tượng của sự thông minh và sự quan sát sắc bén trong nhiều nền văn hóa. Từ thời cổ đại, cú mèo đã được coi là biểu tượng của sự khôn ngoan và trí thức. Trong nhiều câu chuyện và truyền thuyết, cú mèo thường xuất hiện như một người bảo vệ bí ẩn, luôn quan sát và bảo vệ những bí mật của đêm tối. Khả năng xoay đầu của chúng không chỉ là một kỳ quan sinh học mà còn là một biểu tượng văn hóa sâu sắc. Không chỉ có xương cổ đặc biệt, hệ thống mạch máu của cú mèo cũng được cấu tạo để thích nghi với việc xoay đầu. Động mạch ở cổ cú mèo lớn hơn và có khả năng cố giãn tốt hơn so với con người. Khi cú mèo xoay đầu, động mạch ở một bên cổ sẽ cô lại, trong khi động mạch ở bên kia giãn ra. Điều này đảm bảo máu vẫn được lưu thông đều đặn đến não bộ, ngay cả khi chúng xoay đầu ở góc độ lớn. Con người chỉ có thể xoay đầu khoảng 90 độ. Nếu cố gắng xoay đầu quá giới hạn này, chúng ta có thể bị trẹo cổ, thậm chí là tổn thương động mạch. Khả năng xoay đầu hạn chế của con người là do cấu trúc xương cổ và mạch máu khác biệt so với cú mèo. Tuy nhiên, điều này không phải là bất lợi. Cấu trúc cơ thể của con người được tối ưu hóa cho việc di chuyển bằng hai chân và sử dụng tay,
những hoạt động mà cú mèo không cần đến. Một điều thú vị là cú mèo không thể di chuyển mắt như con người. Chúng ta có thể nhìn sang hai bên mà không cần phải xoay đầu, nhưng cú mèo thì không. Chính vì vậy, khả năng xoay đầu 270 độ là vô cùng cần thiết để cú mèo có thể quan sát xung quanh. Đây là một sự thích nghi tuyệt vời cho phép chúng săn mồi hiệu quả hơn trong bóng đêm. Khả năng xoay đầu linh hoạt giúp cú mèo dễ dàng phát hiện con mồi trong bóng tối. Đặc điểm này cho phép chúng có tầm nhìn rộng hơn, bao quát hơn, giúp chúng không bỏ sót bất kỳ chuyển động nhỏ nào của con mồi. Trong môi trường rừng rậm, nơi ánh sáng rất hạn chế, khả năng này trở nên vô cùng quan trọng. Cú mèo có thể xoay đầu tới 270 độ, điều này giúp chúng có thể quan sát gần như toàn bộ không gian xung quanh mà không cần phải di chuyển cơ thể. Điều này không chỉ giúp chúng phát hiện con mồi, mà còn giúp chúng tránh được các mối nguy hiểm tiềm tàng từ kẻ thù. Chúng có thể đứng yên một chỗ và quan sát xung quanh mà không cần phải di chuyển, tránh gây ra tiếng động và làm con mồi sợ hãi. Sự yên lặng tuyệt đối là một trong những vũ khí lợi hại của cú mèo. Khi đứng yên, chúng gần như hòa mình vào môi trường xung quanh, khiến con mồi khó có thể phát hiện ra sự hiện diện của chúng. Đôi mắt to và nhạy bén của cú mèo có thể nhìn rõ trong điều kiện ánh sáng yếu, giúp chúng dễ dàng theo dõi con mồi ngay cả trong đêm tối. Khi đã xác định được vị trí con mồi, cú mèo sẽ lao tới với tốc độ cực nhanh và tóm gọn con mồi bằng bộ móng sắc nhọn. Tốc độ và sự chính xác trong cú lao của cú mèo là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Bộ móng vuốt sắc nhọn của chúng không chỉ giúp chúng giữ chặt con mồi mà còn có thể gây ra những vết thương chí mạng. Cú mèo thường tấn công con mồi từ phía sau hoặc từ trên cao, khiến con mồi không kịp phản ứng. Khả năng săn mồi tuyệt vời của cú mèo là kết quả của sự kết hợp hoàn hảo giữa nhiều yếu tố, trong đó có khả năng xoay đầu đặc biệt. Ngoài ra, đôi mắt to và nhạy bén, bộ móng vuốt sắc nhọn và khả năng bay lặng lẽ cũng đóng vai trò quan trọng. Cú mèo có thể bay mà không gây ra tiếng động nhờ vào cấu trúc đặc biệt của lông cánh, giúp chúng tiếp cận con mồi một cách bất ngờ. Tất cả những yếu tố này kết hợp lại tạo nên một kẻ săn mồi hoàn hảo trong thế giới tự nhiên. Khả năng xoay đầu 270 độ của cú mèo thật đáng kinh ngạc, là một minh chứng cho sự kỳ diệu của thế giới tự nhiên. Sự thích nghi độc đáo này giúp cú mèo tồn tại và phát triển mạnh mẽ trong môi trường sống của chúng. Hy vọng bài viết này đã giúp bạn hiểu rõ hơn về loài động vật bí ẩn và đầy thú vị này.